Trong video này mình sẽ tổng hợp 20 giống hoa hồng ngoại đang có ở vườn. Có cây đang cho hoa đẹp, cũng có cây đang bị sâu bệnh, hoa xấu. Tất cả đều tập hợp trong video hôm nay để làm tư liệu tre tên hoa hồng ngoại. Các tuần tiếp theo mình sẽ làm video short riêng cho từng loại. Rất có thể đây là video duy nhất mà mình tổng hợp dài như thế này. Nếu như không có nhiều lượt xem thì mình chỉ làm các video tầm 3 phút thôi. Vậy nên rất mong các bạn sẽ tiếp tục ủng hộ kênh. Và các bạn muốn mình làm video dài hơn hay ngắn thì hãy để lại bình luận ở dưới nha. Ý kiến của các bạn có đóng góp rất lớn cho đường hướng của kênh sau này. Với những bạn nào lần đầu tiên ghé kênh, đừng vội vàng lướt qua, hãy tặng mình một like để động viên tinh thần nào. Nếu ở nhà bạn có trồng hoa hồng ngoại mà không biết tên hoặc quên tên thì hãy đăng ký kênh của mình ngay để tra lại xem bạn đang sở hữu giống hoa hồng ngoại có tên là gì nhé. Chúc các bạn có một buổi xem video vui vẻ. À quên nữa, các bạn xem nguồn gốc của các giống hoa hồng ngoại trong video này ở phần mô tả nhé.
Ừ.